Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh khoai môn nướng chảo nha. Món bánh ngon mà dễ làm, chỉ bỏ ra ít phút để có cái món bánh khoai môn dẻo dẻo thơm thơm nè. Mà mình nướng lên ăn nó cũng thơm hơn nữa. Rất là đơn giản luôn á. Bánh thì có cái độ béo từ nước cốt dừa nè. Và mình cho thêm cái trứng nữa. Nó thơm và nó béo mà nó không có bị tanh đâu. Ăn nó ngon, một món tráng miệng cực kỳ hấp dẫn luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video và cùng vào bếp để thực hiện món bánh khoai môn ngon với mình nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị khoai môn. Mình có một củ khoai môn cao, gọt sạch phần vỏ, rửa sạch. Mình chỉ dùng nửa củ này thôi nha. Nếu các bạn ăn nhiều hơn thì dùng hết nguyên củ luôn. Chẻ ra nhỏ nhỏ, cắt ra khoanh để mình đem nấu á. Nửa củ này thì khoảng 300 gram mà. Cắt ra nhỏ nhỏ thì mình nấu nó sẽ nhanh hơn á. Thì các bạn có thể nấu hoặc là mình đem hấp cũng được. Nấu thì mình cho vào trong nồi thêm nước vô. Mình sẽ nấu trong vòng 15 phút. Còn hấp thì các bạn hấp 20 phút. Sau 15 phút thì bây giờ khoai nó chín rồi. Khoai môn thì đặc biệt nó có cái hương rất là thơm luôn. Mình sẽ vớt ra cho nó ráo rồi cho vô trong cái cối để xay luôn nha. Và để xay khoai môn thì mình dùng ở đây một chén nước cốt dừa. Nhưng mà các bạn cho vô một ít thôi. Còn phần còn lại thì chút nữa mình sẽ trộn bột. Cho vô cối thì cho nó dễ xay. Và các bạn sẽ xay cho hỗn hợp khoai môn này nó mịn ra. Tiếp theo thì mình dùng 150g bột mì đa dụng là một chén á. 100g đường, khoảng 5 muỗng canh, chút xíu muối nha. Một cái trứng gà vừa vừa thôi. Và cái phần nước cốt dừa hồi nãy còn lại nè. Và mình có dùng tiếp sữa đặc nữa để cho cái bánh nó béo ngon hơn. Cho hết cái trứng này vô. Đây là cái trứng gà ta. Sẽ khuấy sơ nha cho nó tan ra. Trứng gà ta này thì nó thơm. Mình làm lên nó không có bị tanh. Còn không có thì các bạn dùng trứng công nghiệp. Mình cho muối vô luôn. Đường thì phần đường này là bánh nó vừa ngọt á. 1 muỗng canh sữa đặc. Rồi bây giờ các bạn cho hết nước cốt dừa còn lại vô nha. Mình sẽ trộn. Cái lượng này thì mình dùng chén nước cốt dừa là chén bột á. Khuấy cho phần đường này nó tan ra, nó hòa cùng với trứng. Có sữa đặc thì nó tăng thêm cái độ béo và độ ngọt. Còn các bạn không thích thì bỏ qua. Rồi mình sẽ cho cái phần khoai môn đã xay mịn vô. Thì cái khoai môn này nếu các bạn thích cho nó có màu đẹp hơn thì mình hòa cùng chút xíu màu lá cẩm nha. Còn không thì mình để màu nguyên chất của khoai môn luôn. Khuấy cho nó tan đều trong cái hỗn hợp nước cốt dừa nha. Bây giờ hỗn hợp nước cốt dừa nó tan đều với khoai môn rồi, các bạn sẽ cho bột vô và mình cho vô từ từ thôi. Vừa cho thì mình vừa trộn để cho bột nó đều hơn, mình khỏi cần phải rây trở lại á. Trộn vậy thì nó mịn mà nó không có bị ốc trâu lợn cợn nữa. Trộn cho hỗn hợp mịn hết luôn. Phần bột mình đã trộn xong thì mình thấy nó mịn và nó có cái dạng sệt nha, đừng có quá lỏng. Rồi bây giờ sẽ để yên 15 phút cho bột nó nở ra. Mình chuẩn bị cái chảo, cho vô đây muỗng cà phê bơ thực vật nha. Làm nóng chảo với lửa vừa. Khuấy cho cái bơ này nó tan ra hết. Rồi các bạn sẽ cho bột vô. Cái khuôn chảo này là 20 thì cái lượng bột này là nó vừa luôn á. Các bạn sẽ quét hết phần bột nha, mình cho vô. Nếu mà không dùng bơ thì mình dùng dầu ăn cũng được nữa. Bơ thì nó thơm bánh hơn. Đậy nắp lại để lửa thiệt là nhỏ. Trong lúc nướng thì mình nhớ xoay cái chảo nha. Tại vì nướng bếp ga nhiệt nó ở chính giữa thôi à. Xoay đều cái chảo để bánh nó chín vàng đều xung quanh. Mình để ở mức lửa thấp nhất luôn. Sau khi mà các bạn thấy cái mặt bánh nó khô và xung quanh cái viền nó vàng thì mình hãy mở nắp ra. Còn nếu mà cái nắp không có trong nhìn không thấy thì các bạn nhớ mở ra kiểm tra nha. Xung quanh nó vàng thì mình trở mặt bánh và cái bột nó cũng đặc lại nè.
Kiểm tra xem ở bên dưới nó vàng chưa. Mình để lửa nhỏ cho nên là nó chín đều từ từ á, nó không bị khét. Rồi vàng đều rồi ha, bây giờ mình sẽ trở cái mặt này lên trên. Mình sẽ nướng thêm một mặt nữa để cho nó vàng đều hai mặt, cũng để lửa nhỏ. Trong lúc nướng thì các bạn cũng xoay nha. Mình nướng cái bánh này khoảng 20 phút á, với lửa nhỏ, hai mặt bánh luôn. Thì ngoài nướng chảo các bạn cũng có thể nướng lò, nhiệt là 180 độ. Khu 20 thì mình nướng 20 phút. Rồi bây giờ nó vàng đều rồi nè. Cái bánh mình đã nướng xong, thơm phức luôn á. Khoai môn cao á thì nó thơm, còn khoai môn sáp á thì nó dẻo. Cái mặt bên dưới nè, mình nướng hơi vàng hơn thì nó sẽ có cái độ giòn á. Còn mà vàng ít ít á thì nó không giòn, nó dẻo. Ngon quá các bạn ơi. Cái bánh thơm phức luôn á. Sẽ cắt ra nha. Ăn nhiều hơn á thì các bạn nhân cái công thức lên và khoai môn lên. Đây, ổ bánh khoai môn có độ dẻo nè, độ thơm và độ mềm. Bây giờ sẽ cắt ra những miếng nhỏ vừa ăn ha. Thích cái kích cỡ làm sao thì các bạn cắt ra, mình cắt sẵn lần vậy nè, rồi ăn cái mình lấy ăn cho nó tiện. Những cái bánh khoai môn nướng đã sẵn sàng, chỉ bỏ ra ít phút chuẩn bị thì các bạn có ngay cái món tráng miệng hay là một món ăn vặt cực kỳ đơn giản cho cả gia đình cùng thưởng thức. Bánh mềm và có cái độ dẻo, cùng với cái vị béo ngậy từ nước cốt dừa nữa. Ăn bánh này rất là ngon luôn á, thơm thơm dẻo dẻo. Còn nếu mà các bạn không thích béo á, thì mình thay bằng sữa tươi không đường nha. Mà ăn nước cốt dừa thì nó ngon hơn á. Bẻ ra bên trong nè, có độ dẻo, độ mềm, không có quá cứng đâu, mà cũng không có quá mềm. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử nha, xin mời các bạn. Độ ngọt rất là vừa, đậm đà luôn á, thơm, thon thỏn cái mùi khoai môn. Béo béo thì nước cốt dừa nhưng mà nó không có nghe cái mùi trứng tanh đâu. Mình có cho thêm bơ đó cho nên là cái bánh nó cũng thơm hơn. Ngon nè. Bánh này thì các bạn để qua ngày hôm sau luôn á, ăn vẫn mềm ngon, không có bị cứng trở lại đâu. Và ngoài cái công thức nướng á, thì các bạn cũng có thể áp dụng công thức hấp luôn nha, cho cái bánh này. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng, đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.